Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 113, sau khi từ biệt mọi người, trải qua một vài trận chiến, Thạch Hạo vẫn đang miệt mài tìm kiếm con đường để đi lên thượng giới. Tiếp theo, nhanh chóng đi tới tổ địa Hỏa Quốc, Thạch Hạo đã liền trở lại Thánh Hoàng Cung để tìm đường cho riêng mình. Nhanh chóng đi tới bức tường thần ma, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch liền bước vào bên trong. Lúc này, hiện lên trước mắt Thạch Hạo là cảnh tượng xưa cũ. Và nương theo những bước chân của Thạch Hạo bước vào, ở giữa không trung, những tia chớp kèm theo lôi điện cũng liền xuất hiện. Sau đó, chỉ trong tích tắc, một con toang nghê đã liền lao thẳng về phía Thạch Hạo và tấn công anh ấy hết sức quyết liệt. Đối diện với nó, Thạch Hạo đánh ra một quyền kèm theo đó là lôi quang. Anh ấy muốn dùng toang nghê bảo thuật của mình cùng con mãnh thú này tranh phong. Tuy vậy, sau một hồi chiến đấu, bằng vào bảo thuật mạnh mẽ của mình, Thạch Hạo đã nhanh chóng loại bỏ con toang nghê kia ra khỏi cuộc chơi. Thế nhưng ngay sau đó, một con thao thiết đã liền xuất hiện, gầm lên thét dài, nó liền lao tới tấn công Thạch Hạo. Bởi vậy, đối diện với nó, lấy tốc độ kinh người của mình thi triển, Thạch Hạo lướt đi, chỉ trong tích tắc đã xuất hiện, sau đó liền tung một cước đánh thẳng vào bụng của con mãnh thú kia, khiến nó bị đánh bay ngược lại về phía sau. Tuy nhiên, con thao thiết kia lại rất mạnh mẽ, một đòn này của Thạch Hạo vẫn chưa thể làm thương tổn tới nó. Thế nhưng, một đòn này đã làm nó tức giận, gầm lên hét lớn, từ trong miệng của nó, một quả cầu màu xanh đã liền xuất hiện, phóng thẳng về phía Thạch Hạo. Sau đó, khi đòn công kích vừa lao đi, thân thể khổng lồ của nó đã liền lao theo và dùng móng vuốt đánh thẳng xuống cùng Thạch Hạo kịch liệt giao phong. Chưa hết, từ trên miệng nó, một đạo ánh sáng cũng đã bắn ra. Bởi vậy, Thạch Hạo đã ngay lập tức phải dùng quyền để chống đỡ. Có thể nói, trận đấu lúc này là vô cùng kịch liệt và sau một hồi, cuối cùng Thạch Hạo cũng muốn kết thúc. Nương theo đó, trên tay anh ấy, một nhánh cây đã liền xuất hiện và thi triển kiếm ý của thánh nhân, một đường đánh thẳng xuống người con thao thiết. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, hư ảnh con mãnh thú kia liền bị đánh tan và từ từ biến mất. Sau đó, Thạch Hạo lại xông tiếp vài cửa ải. Khi đến phần cuối đất không đường, anh ấy dùng con mắt trung đồng quan sát thì phát hiện ra một điều kỳ lạ. Ở nơi đây có lưu lại một miếng cốt thư tỏa ra hào quang rực rỡ. Cẩn thận quan sát, Thạch Hạo cuối cùng cũng hiểu ra một vài chuyện. Dường như nó cùng với cung điện Chí Tôn có một chút quan hệ, điều này làm anh ấy vô cùng kinh ngạc. Tiếp theo, hai người cẩn thận quan sát nơi này, họ cũng liền phát hiện tống trận nơi này đã bị tổn hại, bởi vậy không thể dùng nó để đi lên thượng giới được nữa. Lúc này, Thạch Hạo có chút buồn bã, thế nhưng rất nhanh, anh ấy cùng Đả Thần Thạch cũng liền trở ra và rời đi khỏi nơi này và đi tới hư thần giới. Tại đây, sau khi gặp Tinh Bích cùng Điểu Gia, Thạch Hạo được hai người đó tiết lộ một tin tức, đó là ở Vân Tộc vẫn còn một truyền tống trận. Bởi vậy, nhanh chóng tới đó, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch cũng liền tìm kiếm phép trận lưu lại ở nơi này. Và sau một hồi tìm kiếm, Thạch Hạo rốt cuộc cũng tìm được những viên đá để kích hoạt pháp trận. Nương theo đó, phù văn huyễn hóa, những viên đá cũng liền liên kết với nhau, tạo thành một tòa pháp trận. Lúc này, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch, hai người cùng nhau phối hợp làm cho pháp trận ở nơi này càng ngày càng tỏa sáng. Sau đó, từ trong tòa pháp trận kia, một thông đạo tỏa ra một màu vàng rực cũng liền xuất hiện. Nhìn thấy pháp trận mở ra, Thạch Hạo vui mừng. Cuối cùng, nhìn về phương xa, Thạch Hạo thầm nghĩ nơi này cách Thạch Thôn cũng không quá xa. Bởi vậy, quay đầu nhìn lại, Thạch Hạo thanh âm cũng liền vang lên nói: "Hạ giới, hẹn gặp lại." Nói xong, Thạch Hạo cũng liền bước vào bên trong thông đạo. Lúc này, cơ thể của anh ấy được bao phủ bởi một màu đỏ rực. Sau một hồi, cuối cùng thân thể Thạch Hạo cũng liền phóng thẳng lên trời cao. Ở phương xa, nhìn đạo ánh sáng phóng lên, tộc trưởng như lặng đi vì buồn bã. Còn Thạch Hạo, ở bên trong thông đạo, anh ấy đột nhiên gặp phải sự cố bất ngờ. Nương theo đó, hai cánh sau lưng mở ra, Thạch Hạo liền dùng toàn lực bay thật nhanh về phía trước. Tuy nhiên, trước mắt anh ấy, những luồng phù quang lại đột nhiên xuất hiện chặn đường đi của anh ấy. Bởi vậy, lấy tốc độ nhanh nhất, Thạch Hạo đã ngay lập tức né tránh, sau đó từng bước vượt qua. Cuối cùng lấy ra pháp khí, Thạch Hạo liền dùng nó mở đường, sau đó cứ thế tiến về phía trước. Nương theo đó, khi Thạch Hạo đi tới cuối con đường kia, một vụ nổ đã ầm ầm bạo phát. Ánh sáng lóe lên, hai người liền xuất hiện ở một nơi xa lạ. Trên cái chuyện này, Đả Thần Thạch cùng Thạch Hạo sung sướng, đây chính là thượng giới, rốt cuộc bọn họ cũng thành công. Đến đây thì hết tập 114 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.